为化解炎盟的生死危局，用业国证明他的办法让小医仙彻底控制住恶难毒。大战拉开帷幕，代表炎盟最强医仙前来共谋讨伐大计。Phía xa xa, Tiêu Viêm thấy Mị Độ Toa đang tới gần mình, anh ấy mới thở phào nhẹ nhõm. Thế nhưng chưa kịp hỏi gì, Mị Độ Toa đã nắm lấy tay Tiêu Viêm, sau đó lôi đi. Đồng thời, thanh âm vang lên nói: "Đi mau, cường giả Kim Nhạn Tông đang tới đây." Dứt lời, tốc độ nhanh chóng gia tăng, hai người liền hướng về phía xa xa bay đi. Còn ở tại một nơi khác, khi Tiêu Viêm và Mị Độ Toa vừa ra khỏi thành thì Tiểu Y Tiên cũng xuất hiện. Cảm nhận khí tức của Tiêu Viêm xa dần, nàng cũng liền mỉm cười, sau đó quay đầu trở về đại doanh. Còn Tiêu Viêm và Mị Độ Toa lấy tốc độ như tia chớp, hai người rất nhanh đã thoát khỏi phạm vi dò xét của cường giả Vũ Lan và Lạc Nhạn Đế Quốc. Cuối cùng, tìm một khe núi, hai người thân hình cũng chậm rãi rơi xuống. Sau đó, bàn tay khẽ động, một lớp màn chắn liền bao phủ hai người lại, ngăn cách toàn bộ khí tức với bên ngoài. Đến khi cảm giác an toàn, Mị Độ Toa mới từ từ cởi bỏ chiếc mặt nạ che đi khuôn mặt kiều diễm. Thế vậy, Tiêu Viêm liền tiến lại gần, sau đó thanh âm vang lên nhẹ nhàng nói: "Cô không sao chứ? Chỉ cần Tiểu Y Tiên không ra tay, trong thành này không ai có thể ngăn cản ta. Đại sự đã thành, tai họa ngầm cuối cùng xem như hoàn toàn nhổ đi. Khi nãy ta thu được món đồ vật này." Dứt lời, Tiêu Viêm liền đem ra một quyển trục và đưa về hướng Mị Độ Toa. Sau đó, anh ấy liền nói với nàng, đây chính là quyển công pháp Tam Thú Mang Hoang Quyết mà mình lấy được. Đáng tiếc, nó chỉ có một phần mà thôi. Nghe vậy, Mị Độ Toa bàn tay khẽ động. Ngay lập tức, một quyển trục trên tay cũng liền xuất hiện, sau đó đưa cho Tiêu Viêm. Thì ra lúc trước, trong khi lấy mạng hai lão ngoan đầu kia, Mị Độ Toa đã tiện tay lấy được 2 phần còn lại của bộ công pháp này. Đem 2 quyển trục mở ra, Tiêu Viêm cẩn thận đọc qua một lượt rồi mới đem 3 cuốn công pháp thu vào nạp giới. Thấy Tiêu Viêm tươi cười như vậy, Mị Độ Toa lại đưa tiếp cho nam nhân kia thêm một vật nữa. Sau đó, thanh âm vang lên nói: "Đây là thứ Nhạn Lạc Thiên mang theo bên người, hẳn là bí pháp bất chuyển của Kim Nhạn Tông. Nếu ngươi tu luyện thành công, đối với ngươi sẽ có lợi không nhỏ." Tiếp nhận quyển trục, Tiêu Viêm nhanh chóng mở ra. Ngay lập tức, anh ấy kinh ngạc lẩm bẩm nói: "Đây là Thiên Nhạc Cửu Hành Dực, phi hành đấu kỹ sao?" Đây không phải phi hành đấu kỹ bình thường, Thiên Nhạc Cửu Hành Dực nếu tu luyện đại thành, ngay cả ta cũng không thể theo kịp. Thế nhưng thật ra đây cũng không phải là phi hành đấu kỹ, mà là phương pháp chế tạo phi hành đấu kỹ. Cái gì? Phương pháp chế tạo phi hành đấu kỹ sao? Đúng vậy, thứ này đối với ngươi có hiệu quả không nhỏ đâu. Đã như vậy, ta sẽ bảo quản thứ này, một khi thu thập đủ tài liệu sẽ luyện chế giúp ngươi một đôi phi hành đấu kỹ hữu dụng. Nếu sự việc đã xong, chúng ta cũng quay về thôi, tránh cho mọi người cảm thấy lo lắng. Nghe vậy, Mị Độ Toa khẽ gật đầu, sau đó hai người liền cùng nhau bay đi. Thời gian trôi qua, ở tại một căn phòng nhỏ, nhìn qua cửa sổ, Tiêu Viêm thoáng trầm ngâm. Bất chợt, những kỷ niệm của anh ấy cùng Mị Độ Toa lại hiện về. Tiêu Viêm nhớ lại những ngày tháng đã qua, mỗi khi đi đâu, anh ấy đều có Mị Độ Toa bên mình. Bây giờ không có nàng ở đây, cảm giác vô cùng trống vắng. Khẽ thở dài, Tiêu Viêm ánh mắt dần ảm đạm. Bất chợt, hình ảnh của Huân Nhi lại hiện về trong tâm trí. Nhìn về phía xa, thanh âm Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: "Huân Nhi, chờ ta sẽ mau chóng đạt tới đấu tông cấp bậc, sau đó đi tới tìm nàng. Mặc kệ tộc của nàng đáng sợ đến mức nào, ta cũng chưa bao giờ sợ hãi." Theo ánh mắt Tiêu Viêm nhìn về phía chân trời, hình ảnh của Huân Nhi ở tại một nơi xa cũng xuất hiện. Lúc này, nhìn nàng vô cùng băng lãnh. Đang ngắm nhìn cảnh vật xung quanh, Lăng Ảnh như một cơn lốc đen tối đã liền xuất hiện, sau đó hành lễ trước người nàng. Thế vậy, Huân Nhi vội vàng hỏi: "Lăng lão, người đã trở lại sao? Thế nào, có tin tức của Tiêu Viêm ca ca không?" Nghe vậy, Lăng Ảnh cũng gật đầu. Ngay lập tức, ông liền đem toàn bộ chuyện xảy ra với Tiêu Viêm trong thời gian qua kể lại cho Huân Nhi nghe. Lúc này, biết được tin tức của Tiêu Viêm, Huân Nhi nhẹ nhàng nói: "Trong 4 năm ngắn ngủi, Tiêu Viêm ca ca cũng đã đạt đến đấu hoàng. Viêm Minh, cái tên rất hay. Thật không ngờ, hồn điện như trước vẫn động thủ. Vị Dược Trần lão tiên sinh kia, năm đó cùng tộc ta có chút giao tình. Có lẽ, ông ấy cũng biết thân phận của ta. Không biết, ông ấy có nói cho Tiêu Viêm ca ca biết hay không? Ta nghĩ, người này sẽ không nói, chuyện này đối với Tiêu Viêm cũng không tốt." Lăng lão tận lực phái người tìm kiếm hành tung của hồn điện, xem ra chuyện Tiêu thúc thúc năm đó cũng là bọn hắn động tay chân. Được rồi, tiểu thư yên tâm, việc này ta sẽ âm thầm tiến hành. Hồn điện, nếu như bọn hắn làm tổn hại đến Tiêu Viêm ca ca, bọn chúng sẽ phải trả giá đắt. Dứt lời, ánh mắt Huân Nhi chợt trở nên băng lãnh, sát khí trên người trong nháy mắt tỏa ra. Thời khắc này, một cỗ năng lượng cuồng bạo và nóng cháy cũng liền bao phủ nơi đây, làm không gian như chấn động. Cuối cùng, nàng từ từ biến mất vào trong hư không. Chuyển cảnh tới một nơi khác, bên trong một tòa tháp lớn ở tại Viên Minh. Lúc này, đang có rất nhiều vị luyện dược cao cấp đang bao quanh một chiếc đình khổng lồ.
Bên trong dược đỉnh, lửa hồng hừng hực thiêu đốt, nhiệt độ nóng bỏng không ngừng tỏa ra, khiến cả căn phòng oi bức như một cái lò nướng vĩ đại. Nhìn cảnh tượng trước mắt, Pháp Mã cười khà khà nói: "Minh chủ, phương pháp phân công luyện chế này thật có hiệu quả không nhỏ. Phệ sinh đan này vốn luyện dược sư ngũ phẩm khó mà luyện chế thành công, nhưng hiện giờ liên thủ cùng luyện, khả năng thành công tăng lên không ít." Tiêu Viêm cũng chăm chú nhìn vào dược đỉnh, khẽ mỉm cười, cứ tiến độ như hiện tại, chỉ cần 5 ngày đã có thể luyện chế ra một viên phệ sinh đan. Khẽ mỉm cười, Tiêu Viêm đưa cho Hải Ba Đông 2 viên đan dược, sau đó nói: "Hải lão, bắt đầu từ bây giờ, việc bồi dưỡng tử sĩ cũng nên tiến hành được rồi. Chỉ cần cung cấp đủ đan dược, trong vòng nửa năm, Viêm Minh sẽ có thêm ít nhất 10 đấu vương cường giả. Việc luyện chế ta sẽ cố gắng, thời gian tới ta có lẽ phải đi xa một chuyến, việc ở đây phải nhờ Pháp Mã hội trưởng rồi. Lão phu tự nhiên là sẽ dốc hết khả năng, thế nhưng việc này giao cho người khác thích hợp hơn ta nghĩ hiệu quả sẽ còn gấp đôi." "Pháp Mã hội trưởng là ai vậy?" "Đan Vương Cổ Hà." Thuật luyện đan của Đan Vương Cổ Hà quả thật không thể nghi ngờ, thế nhưng với quan hệ của ta, e rằng chuyện này rất khó. Các ngươi đều không phải là người hẹp hòi, bởi vậy không thể tính là địch nhân. Nếu muốn hắn gia nhập hỗ trợ đan đường cũng không phải là không thể. Pháp Mã trưởng lão, ngài có biện pháp gì sao? Minh chủ cũng biết, trên đấu khí đại lục có một tổ chức tự do là Đan Tháp, được vô số luyện dược sư tôn sùng chứ. Đan Tháp ư? Đan Tháp là một tổ chức luyện dược sư tự do trên đại lục đã tồn tại lâu năm. Nơi đây quy tụ rất nhiều luyện dược sư uy danh hiển hách. Nguyện vọng cả đời của Cổ Hà lại chính là có thể được vào Đan Tháp tu luyện. Hiện tại, tiềm lực của đan đường đã gần có thể đạt được tư cách đó. Ta tin Cổ Hà nhất định sẽ đáp ứng chuyện này. Được, vậy chúng ta cứ thử xem sao. Dứt lời, ánh mắt Tiêu Viêm của mọi người cũng liền trở nên sáng ngời. Thời gian qua đi, Tiêu Viêm cùng Hải lão và Pháp Mã rất nhanh đã cùng nhau đi tới một khu rừng trúc. Chậm rãi tiến về phía trước, Tiêu Viêm nhìn thấy một người quen cũ, đó chính là Liễu Linh, đệ tử của Cổ Hà. Nhất thời, thanh âm đã liền vang lên nói: "Liễu huynh, thỉnh huynh thông báo với Cổ Hà lão sư, ở bên ngoài có Tiêu Viêm cầu kiến." Nghe lời của Tiêu Viêm lễ độ như vậy, Liễu Linh chần chừ một chút nhưng cũng không cự tuyệt, hơi gật đầu liền xoay người hướng phía nhà tranh đi tới. Không lâu sau khi Liễu Linh đi vào, cánh cửa ngôi nhà chợt mở, một người chậm rãi đi ra, ánh mắt thản nhiên nhìn đám người Tiêu Viêm nói: "Các ngươi có thể tìm được tới nơi đây, xem ra thế lực của Viêm Minh hiện giờ quả nhiên đã trải khắp đế quốc Gia Mã. Không biết hôm nay các vị tìm tới đây gây phiền toái hay là còn việc gì khác? Cái tên nhà ngươi vẫn giữ cái bộ dạng cao ngạo đáng ghét đó sao? Nhất định là lão gia hỏa ngươi dẫn bọn họ tới đây. Minh chủ Viêm Minh, có việc gì thì nói lẹ đi, bây ta còn có một mẻ thuốc đang cần trông coi. Lần này tới đây, ta chủ yếu là muốn mời ngươi gia nhập đan đường của Viêm Minh." "Gia nhập Viêm Minh sao? Quên đi, ta bây giờ rất thích cuộc sống hiện tại, không muốn gia nhập vào thế lực nào cả." "Không phải ngươi luôn muốn được vào Đan Tháp tu luyện hay sao? Hiện giờ chính là thời điểm thích hợp. Lão gia hỏa, ngươi không cần dùng cách này để dụ dỗ ta. Ngươi nghĩ với trình độ luyện dược của ta không thể đi tới các tổ chức luyện dược cường đại hay sao?" "Cổ Hà đại sư, nói như vậy, ngươi đối với những tổ chức bên ngoài đế quốc cũng không ưa thích. Một khi như thế, tại sao không gia nhập Viêm Minh? Ngươi muốn ta gia nhập Viêm Minh phải không? Lấy khả năng luyện dược của ngươi, ta nghĩ bất kỳ một thế lực nào cũng không thể bỏ qua. Muốn ta đi cùng ngươi cũng được, thế nhưng ngươi phải đáp ứng với ta một điều kiện." "Điều kiện gì?" "Tỉ thí với ta một trận về khả năng luyện dược. Nếu ngươi thắng, ta sẽ lập tức gia nhập Viêm Minh." Nếu Cổ Hà đại sư có ý muốn này, Tiêu Viêm đành phục bồi. Tốt, không hổ là người đứng đầu của Viêm Minh. Một khi đã như vậy, chúng ta liền vào phòng. Pháp Mã lão đầu, phiền các ngươi ở bên ngoài chờ vậy, Liễu Linh ngươi ở đó chờ cùng bọn họ đi. Dứt lời, Tiêu Viêm cùng Cổ Hà liền cùng nhau bước vào trong căn nhà tranh phía trước. Cứ thế thời gian qua đi, không biết kết quả của cuộc tỉ thí là như thế nào, thế nhưng vài ngày sau, Cổ Hà đã xuất hiện tại luyện dược sư công hội. Còn Tiêu Viêm, ít ngày sau, anh ấy đã dẫn Tử Nghiên tới Ma Thú Sơn Mạch để thăm Mị Độ Toa. Thế nhưng vừa tới, Tử Nghiên đã ngay lập tức gây chuyện. Nhất thời, cô nhóc này đã liền cùng một tên thủ vệ giao chiến. Thế nhưng rất nhanh, thanh âm của Mị Độ Toa đã vang lên nhắc nhở. Sau đó, nàng cũng chậm rãi đi ra. Thế vậy, Tử Nghiên đã liền lao tới và ôm chầm lấy nàng, tựa như một đứa trẻ ôm lấy mẹ sau thời gian xa cách. Đến đây thì hết tập 69/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.